Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tình yêu và con đường giác ngộ. Series Tình yêu và con đường giác ngộ được xây dựng dựa trên một chuỗi bài giảng của Lama Zopa Rinpoche, bậc Lạt Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng, giảng tại Trung tâm Phật giáo Amitabha ở Singapore vào tháng 8 năm 2022. Trong những buổi giảng này, Lama Zopa Rinpoche nói rất thẳng về đời sống cặp đôi. Vì sao sống chung lại nhiều khổ, và vì sao nếu không có trí tuệ và từ bi, thì tình yêu rất dễ trở thành ảo tưởng. Ngài chỉ ra rằng phần lớn đau khổ trong quan hệ không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ cách nghĩ sai lạc, từ tâm chấp ngã và vô minh, vốn đối nghịch hoàn toàn với trí tuệ và từ bi. Toàn bộ series này đi theo tinh thần ấy, triển khai từng điểm then chốt trong bài giảng, để người nghe có thể nhìn lại đời sống tình cảm của mình dưới ánh sáng của Phật Pháp, không phải để phán xét, mà để hiểu và chuyển hóa. Tập 1. Vì sao sống chung lại khổ? Người ta thường bắt đầu sống chung với nhau bằng rất nhiều hy vọng. Hy vọng được yêu thương, được thấu hiểu, được che chở, được bù đắp những thiếu hụt sâu kín trong lòng. Khi hai người quyết định ở bên nhau, họ tin rằng từ nay, cuộc đời mình sẽ bớt cô đơn, bớt trống trải, bớt khổ. Nhưng rồi, chỉ sau một thời gian không dài, điều xảy ra trong thực tế lại hoàn toàn khác. Càng sống chung, mâu thuẫn càng nhiều. Càng yêu, càng dễ tổn thương. Càng gắn bó, nỗi khổ dường như càng sâu. Câu hỏi được đặt ra không phải là tại sao người kia thay đổi, mà là vì sao sống chung lại khổ. Theo lời giảng của Lama Zopa Rinpoche, một bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng vì Lạt Ma, Lama, bậc thầy tâm linh, sáng lập tổ chức FPMT, Foundation for the Preservation of the Mahayana Tradition, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa. Gốc rễ của khổ đau trong các mối quan hệ không nằm ở hoàn cảnh, không nằm ở người kia, mà nằm ở động cơ ban đầu của chính con người khi bước vào tình yêu. Ngài nói rất thẳng thắn, bằng giọng mộc mạc, gần như đội thượng, rằng phần lớn con người yêu nhau không phải vì hiểu, mà vì bản ngã. Bản ngã ở đây không phải là sự tự tin hay cá tính, mà là cái tôi luôn đặt mình làm trung tâm. Tôi muốn được yêu, tôi muốn được quan tâm, tôi muốn được làm cho hạnh phúc, tôi muốn người kia phải như ý tôi. Khi yêu với tâm như vậy, mối quan hệ ngay từ đầu đã mang sẵn mầm khổ. Trong Phật Pháp, có một khái niệm rất dễ bị hiểu sai, đó là tham ái. Tham ái không đơn thuần là yêu thương, mà là sự bám víu, dính chặt vào cảm giác dễ chịu mà người khác mang lại cho mình. Khi còn được quan tâm, bản ngã cảm thấy an toàn. Khi người kia thay đổi, lạnh nhạt, hoặc không còn đáp ứng mong đợi, bản ngã lập tức sinh sợ hãi, bất an, rồi chuyển thành giận dữ, trách móc, oán hồn. Khổ bắt đầu từ đó. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, con người thường nhầm lẫn giữa tình yêu và sự cần nhau. Cần được an ủi, cần được lấp đầy, cần có ai đó đứng về phía mình. Nhưng khi hai người đều bước vào mối quan hệ với tâm thế tôi cần, thì sớm muộn cũng xảy ra va chạm. Hai cái tôi cùng thiếu thốn, cùng mong cầu, cùng đòi hỏi thì không thể nào không khổ. Ngài giảng rằng, nếu quan sát thật kỹ, ta sẽ thấy một điều rất quen thuộc. Khi mới yêu, người ta thường rất dễ chịu đựng. Những điều chưa vừa ý được bỏ qua. Nhưng theo thời gian, khi cảm giác được sở hữu dần hình thành, bản ngã lớn lên, những điều từng bỏ qua lại trở thành không thể chấp nhận. Người kia không còn là một con người độc lập, mà trở thành người phải làm cho mình hạnh phúc. Từ đó, mọi hành vi không đúng kỳ vọng đều trở thành nguyên nhân gây khổ. Trong Phật Pháp, khổ không phải là hình phạt, mà là hệ quả tự nhiên của nhận thức sai. Nhận thức sai ở đây là tin rằng, nếu sống chung với đúng người, mình sẽ hết khổ. Lama Zopa Rinpoche cho rằng đây là một tà kiến rất phổ biến trong đời sống hiện đại. Tà kiến không phải là niềm tin xấu xa, mà là niềm tin không đúng sự thật, khiến con người đi lạc hướng và tạo thêm khổ đau. Ngài nói, dù sống một mình hay sống cùng người khác, nếu tâm vẫn lấy bản thân làm trung tâm thì khổ vẫn còn nguyên. Ngược lại,
Nếu tâm biết quay ra ngoài, biết nghĩ cho người khác, biết giảm bớt sự quan trọng hóa cái tôi, thì ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất, khổ cũng có thể được chuyển hóa. Vì vậy, khi đặt câu hỏi vì sao sống chung lại khổ, Lama Zopa không trả lời bằng cách phân tích lời của người chồng hay người vợ, mà quay về một câu hỏi sâu hơn. Ta đang sống cùng một con người, hay đang sống cùng kỳ vọng của chính mình? Kỳ vọng ở đây không phải là mong muốn bình thường, mà là những hình ảnh ta dựng lên trong tâm. Người kia phải hiểu tôi, phải luôn ở bên tôi, phải làm tôi vui, phải không được làm tôi thất vọng. Khi người kia không còn khớp với hình ảnh ấy, ta đau. Nhưng nỗi đau ấy không đến từ người kia mà đến từ sự sụp đổ của kỳ vọng. Lama Zopa Rinpoche từng nhấn mạnh rằng, trong thời đại ngày nay, con người học rất nhiều thứ, nhưng lại ít học cách quan sát tâm mình. Họ nhìn ra ngoài rất giỏi, nhưng nhìn vào trong thì rất vững. Vì vậy, khi khổ xuất hiện trong mối quan hệ, phản xạ đầu tiên thường là đổ lỗi thay vì quán chiếu. Quán chiếu trong Phật Pháp không phải là suy nghĩ lung tung, mà là nhìn thẳng vào động cơ của mình. Ta yêu vì điều gì? Ta đau vì điều gì? Ta đang muốn được trợ hay đang muốn được nhận? Khi bắt đầu thấy rõ điều đó, khổ không biến mất ngay, nhưng nó mất đi sức tàn phá. Tập đầu tiên của con đường này không nhằm khuyên ai rời bỏ mối quan hệ, cũng không cổ vũ chịu đựng mù quáng. Nó chỉ nhẹ nhàng đặt lại nền móng cho một câu hỏi rất căn bản. Ta bước vào đời sống chung với tâm gì? Nếu không thấy rõ điều này, thì dù thay đổi bao nhiêu mối quan hệ, kịch bản khổ đau vẫn lặp lại y như cũ, chỉ khác tên người. Và đó chính là điểm khởi đầu của tình yêu và con đường giác ngộ. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche sẽ đi sâu vào một hiểu lầm rất phổ biến. Điều gì đang được gọi là tình yêu và điều gì thực chất chỉ là dính mắc. Khi không phân biệt được hai điều này, con người rất dễ tin rằng mình đang yêu, trong khi tâm chỉ đang tìm chỗ bám để bớt bất an. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.